Level 1, kẻ cùng đường. Một đêm mưa tầm tã, bạn nằm vật vã trong căn trọ bé xíu. Tiếng mưa trên mái tôn nghe chill thì ít mà nhức đầu thì nhiều. Vài năm trước, đời bạn vẫn còn phát sáng, công việc ổn, tiền tiết kiệm đủ dùng, kế hoạch đơn giản là cày cuốc mua căn nhà nhỏ để sống an yên. Chẳng cần flex gì lớn lao, chỉ muốn bình yên. Nhưng rồi, đời bỗng quay xe cực gắt. Gia đình đầu tư sai, vốn liếng bay màu, nợ chồng nợ, tiền tiết kiệm bốc hơi sạch. Căn nhà duy nhất cũng phải bán để trả nợ, game over. Mọi kế hoạch chính thức toang. Nhìn chân nhà, bạn chỉ biết gào thép. Sao mình cố đến thế mà đời vẫn cứ như lờ. Tuyệt vọng và đầy overthinking, bạn khoác áo lao ra màn mưa vô định. Bước trên đường mưa, thấy bóng chùa, cỏ cây trên lá, đá trên hoa. Lòm khom xa xa, tiêu vai chú, lác đác xung quanh chả có nhà. Dừng chân trước ngôi chùa nhỏ trên đồi, tiếng chuông vang chậm giữa màn đêm. Một suy nghĩ bỗng lóe lên. Đời nát VL rồi, hay là thử all in sang một hệ tư tưởng khác nhỉ? Bạn bước qua cánh cổng chùa, không phải vì chắc chắn điều gì, chỉ là lúc đó bạn thực sự chẳng còn hướng đi nào khác nữa. Level 2, người làm công quả. Sáng hôm sau, bạn gặp sư thầy. Không rông dài, không giải thích drama, bạn chỉ hỏi một câu ngắn gọn. Con có thể ở lại đây một thời gian được không ạ? Sư thầy nhìn bạn, cái nhìn như đọc vị được hết mớ hỗn độn trong lòng, rồi thầy nói: ok, nhưng không phải để tu ngay. Bạn bắt đầu với tư cách người làm công quả. Công việc mỗi ngày lặp đi lặp lại: quét sân, lau tượng Phật, gánh nước, chẻ củi, lau dọn chính điện. Nói trắng ra là làm lao động chân tay 100% trong một không gian cực kỳ yên tĩnh. Những ngày đầu, cơ thể bạn biểu tình dữ dội. Sáng chuông chùa vang lên, bạn phải bò dậy khi trời còn tối om, sương lạnh thấu xương. Cả ngày tay phồng rộp vì cầm chổi, vai đau nhức vì gánh nước. Bạn quét và lau hàng chục gian phòng. Bữa ăn chỉ có rau dưa, đậu phụ đơn giản, khác hẳn những bữa lẩu nướng, trà sữa đầy topping trước kia. Có lúc vừa vác củi, bạn vừa tự cười nhạo chính mình. Không ngờ có ngày mình lại nhảy việc ra làm tiểu phu. Nhưng kỳ diệu thay, khi chân tay bận rộn, đầu óc bạn bỗng dưng ngắt kết nối được với thế giới ngoài kia. Không còn tiếng chuông thông báo đòi nợ, không còn tin nhắn của sếp lúc nửa đêm, không còn những đêm dài overthinking về đồng hóa đơn hay thất bại cũ. Chỉ có tiếng chổi tre loẹt xoẹt trên sân và mùi nhang trầm thoang thoảng. Một buổi chiều, khi đang nhìn những chiếc lá rụng cứ quét xong lại rơi, bạn chợt nhận ra hạnh phúc đôi khi chỉ là việc hoàn thành một công việc ngay trước mắt, thay vì cứ mải lo cho một tương lai chưa tới. Tâm trí bạn lần đầu tiên sau nhiều năm đã chịu chạy chậm lại. Sư thầy đứng từ xa, khẽ mỉm cười. Vài tháng sau, thầy gọi bạn lên và nói một câu: có lẽ con đã sẵn sàng cho bước tiếp theo rồi. Bạn mắt chữ A mồm chữ O, bất ngờ kiểu: oh my god, sư thầy chọn mình làm người kế nghiệp à? Level 3, chú tiểu. Một buổi sáng tinh mơ, bạn ngồi lặng lẽ trước hiên chùa. Sư thầy cầm một thanh đồ long đao gọt đầu bạn và từng lọn tóc của bạn bắt đầu rơi xuống. Không có lễ nghi rình rang, không livestream, chỉ có vài người chứng kiến trong sự im lặng tuyệt đối. Khoảnh khắc đó, bạn cảm nhận rõ rệt endgame cho chương cũ của cuộc đời. Một cảm giác nhẹ bẫng, giống như vừa trút bỏ được một chiếc ba lô nặng trĩu mà bạn đã vác suốt bấy lâu. Từ hôm nay, bạn chính thức lên rank chú tiểu. Cuộc sống bắt đầu vào guồng kỷ luật thép. 4 giờ sáng, bạn đã phải thức dậy, đánh răng, rửa mặt, quần áo chỉnh tề, chăn màn gấp gọn. Sau đó là tụng kinh và học giới luật. Những kiến thức hoàn toàn mới thay thế cho những con số doanh thu hay biểu đồ chứng khoán. Sau đó, bạn tiếp tục chăm sóc chùa chiền nhưng với một tâm thế khác. Những ngày đầu, con quỷ overthinking vẫn chưa chịu buông tha bạn. Đang tụng kinh mà đầu óc bạn cứ... Dạ con là anh tên gì, em tên là Bằng. Ngoài ra là khi mấy đồ anh cũng lên đốc xu. Tôi là người phụ nữ giàu có và quyền lực nhất thế giới giờ mà. Đôi vớ chống nắng kiểu ôi rồi sao xin nhanh bên phải 129. Em chào sếp. Rồi quát luôn 21 xì mô Phật. Nhưng rồi, nhịp sống chậm rãi của chùa bắt đầu vỗ về bạn. Bây giờ chỉ còn những tiếng bong bong bốp bốp khi gõ mõ, tiếng Nam Mô A Di Đà Phật. Một buổi tối thanh tịnh, bạn ngồi dưới bóng trăng. Lần đầu tiên sau nhiều năm, bạn không còn cảm thấy hoảng loạn khi nghĩ về tương lai. Bạn nhận ra một chân lý cực thấm: chạy chậm lại, thậm chí dừng lại một chút, hoàn toàn không có nghĩa là bạn đã thua cuộc. Đó chỉ là lúc bạn nạp lại năng lượng để đi một con đường đúng đắn hơn. Đi tu không phải để trở thành một ai đó, mà để trở thành không là ai cả. Nhưng bạn vẫn chưa biết rằng đây mới chỉ là bản demo cho những thử thách thực sự phía trước. Level 4, tăng sinh, xa đi. Sau thời gian dài làm chú tiểu quét sân, gánh nước để thử lòng kiên trì, sư thầy thấy bạn đã đủ độ tĩnh nên quyết định cho bạn làm lễ thọ giới sa đi,
Đây chính là khoảnh khắc bạn chính thức thoát xác người làm việc vặt để bước chân vào hàng ngũ tăng đoàn, cam kết sống theo 10 giới luật đạo đức cốt lõi: không sát sinh, không trộm cắp, không dâm dục, không nói dối, không uống rượu và dùng chất kích thích, không trang điểm, dùng dầu thơm, không ca hát, nhảy múa hay xem biểu diễn văn nghệ, không nằm ngồi giường cao, rộng, đẹp, không ăn quá giờ ngọ, không giữ tiền bạc, vàng quý. Ngay sau đó, bạn được sư thầy chốt đơn gửi đi đào tạo bài bản tại trường trung cấp Phật học của giáo hội. Lúc này, cuộc sống của bạn chuyển sang chế độ sinh viên toàn thời gian với lịch trình cực gắt. Sáng cắm mặt vào kinh điển và những tầng triết học sâu xa. Chiều tiếp tục nhồi kiến thức về lịch sử và những quy tắc sống nghiêm ngặt. Tối, thay vì lướt điện thoại, bạn thức trắng đêm bên đống tài liệu, tranh luận từng câu chữ để hiểu đúng bản chất vấn đề. Nhiều người bỏ cuộc giữa chừng vì không chịu nổi nhiệt. Họ nhận ra mình chỉ thích vẻ yên bình bên ngoài, chứ không đủ kiên trì để theo đuổi kiến thức khô khan. Một số người quyết định quay xe về lại cuộc sống đời thường. Còn bạn vẫn trụ lại, không phải vì tham vọng trở thành ông nọ bà kia, mà vì sau cú ngã ngựa đau đớn ở cuộc đời, bạn thấm thía một điều: đã mất công làm lại từ đầu thì phải làm cho tới nơi tới chốn. Nếu không hiểu sâu, không học kỹ thì sự bình yên này cũng chỉ là vỏ bọc tạm thời. Sau nhiều năm kiên trì, bạn chính thức được công nhận là tăng sinh, một bước đệm vững chắc để gánh vác những trách nhiệm lớn hơn sau này. Level 5, tỳ kheo. Bạn nhận ra đi tu mà cũng phải học và thi rất nhiều. Để được công nhận chính thức trong hệ thống của giáo hội, tăng sinh phải trải qua nhiều kỳ kiểm tra. Bạn phải hiểu kinh điển, nắm vững giới luật và khả năng giảng giải Phật Pháp. Không phải kiểu học cho có. Nếu không vượt qua được các kỳ khảo hạch, bạn sẽ rất khó đảm nhận những vai trò lớn hơn trong chùa. Và sau khoảng 2 năm cày cuốc và đủ 20 tuổi đời, bạn vượt qua các kỳ khảo hạch và chính thức được công nhận là một vị tăng đủ điều kiện tham gia giảng dạy vào Hoàng Pháp. Vị tý này gọi là tỳ kheo, và khi ở vị trí này, bạn phải thọ 250 giới luật, nhiều quá tôi không liệt kê hết được, he he. Bạn giờ phải giữ mình cực chuẩn, từ cách đi đứng, ăn nói đến từng ý nghĩ nhỏ nhất. Sáng học, chiều tu, tối tự học, bạn phải hoàn thành 4 năm tại Học viện Phật giáo. Thay vì chạy deadline, bạn cày đống giáo lý khô khan, triết học cổ và lịch sử truyền thừa. Thực hành diễn giảng, kỷ luật thép, ăn ngày một bữa, ngọ trai, không tiền bạc, không giải trí. Mọi nhu cầu cá nhân bị nén xuống mức tối thiểu để nhường chỗ cho sự thấu thị. Từ bây giờ, bạn không chỉ tu cho riêng mình nữa, bạn bắt đầu chia sẻ những gì mình học được với người khác. Level 6, giảng sư. Bạn luyện thêm 3 đến 5 năm nội công thâm hậu, bạn chính thức đề bù làng giảng pháp. Thay vì dùng từ chuyên ngành khó hiểu, bạn chơi hệ tâm sự mỏng, phán câu nào là dính câu đó. Đỉnh cao là màn chốt hạ cực gắt về lòng tham. Mấy đứa thấy đời mình hãm không phải vì thiếu thốn đâu, mà vì mắt cứ mải liếc xem bát cơm đứa bên cạnh có nhiều thịt hơn không thôi. Cả sân chùa gật đầu lia lịa, còn dân mạng thì dậy sóng. Clip từ vài nghìn view nhảy vọt lên triệu view, đưa bạn thành idol giới trẻ hệ áo lam. Nhưng đời không như mơ, fame tới là biến cũng theo sau. Cõi mạng bắt đầu chia phe drama cực căng. Phe khổ hạnh, ca ngợi mấy vị tu hành lặng lẽ đi bộ, ăn bờ ngủ bụi là chuẩn giới chân tu. Phe bóc phốt, soi mấy ca tu hành biến tướng, lợi dụng lòng tin để bào tiền Phật tử làm giàu. Cõi mạng lúc này loạn lạc, người ta bắt đầu soi mói đủ thứ. Bạn nhìn những vị tu hành lặng lẽ đi bộ dọc miền đất nước, rồi nhìn lại những sư thầy idol mạng vừa bị bóc phốt vì thói ăn chơi trần tục. Lúc đó bạn mới thấm, chiếc áo vá của người hành khất thực sự có giá trị hơn cả ngôi chùa dát vàng. Lưng giữa tâm bão, bạn mới biết đi tu thời nay không chỉ là chuyện gõ mõ tụng kinh. Bạn đang bị soi mói từ hàng triệu camera chạy bằng cơm. Càng nổi tiếng, cái vòng kim cô trách nhiệm càng siết chặt. Chỉ cần một phút hớ hênh hay một câu nói thiếu tĩnh tâm, coi như toàn bộ sự nghiệp tu hành của bạn bay màu trong một nốt nhạc. Thay vì lên bài đính chính hay khẩu chiến với anti-fan, bạn chọn một nước đi khôn ngon hơn, đó là chế độ ẩn cư. Bạn nhận ra hào quang ảo chỉ làm mờ mắt mình, còn sự tĩnh lặng mới là gốc của tu hành. Bạn quyết định ọp máy, về lại sân chùa, tịnh khẩu, lau tượng phàm công đức. Sau vài tháng bay màu khỏi mạng xã hội, đám đông bắt đầu quên đi cái tên của bạn để chạy theo những trào lưu mới. Bạn cảm thấy nhẹ nhõm và tiếp tục lao đầu vào cày cuốc để leo lên một vị trí mà ai đi tu cũng mơ ước. Level 7, trụ trì. Sau vài năm thăm ngàn giảng pháp, bạn không chỉ thu nạp được lượng người theo dõi khủng mà còn lọt vào mắt xanh của các lão làng trong chùa. Không phải vì mấy cái clip triệu view đâu, mà vì cái nét làm việc cực kỳ uy tín. Chùa có việc là bạn có mặt đầu tiên, không nề hà quét dọn hay bốc vác. Tự tay vận hành các khóa tu mượt mà từ A đến Z. Chuyên trị các ca khó, hòa giải drama nội bộ nhanh gọn lẹ. Sư phụ trụ trì kiểu, thằng cu này khá phết, nên bắt đầu giao thêm KPI khủng. Từ quản lý sinh hoạt của anh em tăng ni,
đến việc đại diện chùa đi ngoại giao với chính quyền và giáo hội. Bạn chính thức trở thành cánh tay phải đắc lực, chuẩn phong thái lãnh đạo tương lai. Lúc này bạn mới ngấm, muốn làm trụ trì tu giỏi thôi chưa đủ mà còn phải có cái uy với anh em và được tổ chức, giáo hội gật đầu phê duyệt. Ngài sư phụ quyết định rửa tay gác kiếm để tịnh tu. Trong buổi họp bình chọn gương mặt kế nhiệm, cái tên của bạn được bình chọn nhiều nhất. Sau khi giáo hội thẩm định và chốt đơn, bạn chính thức nhận quyết định bổ nhiệm trụ trì. Đứng giữa sân chùa ngày nhận chức, bạn lặng người nhìn lại đống lá rụng năm xưa mình từng quét. Từ một kẻ trắng tay bước vào chùa trong đêm mưa tầm tã, giờ bạn lại là người đứng mũi chịu sào cho cả một cơ nghiệp tâm linh. Sau khi lên chức xếp tổng hệ tâm linh, bạn đối mặt với phốt lớn nhất đời mình, sự đủ đầy. Cám dỗ ập đến dưới mát cúng dường, xe sang đưa đón, đồ hiệu style tối giản và những lời nịnh nọt khiến cái tôi phình to như bong bóng. Bạn bắt đầu quen với việc ngồi một chỗ, chỉ tay 5 ngón và suýt quên mất mình từng là ai. Lúc này bạn mới thấu, vương miện của ông trùm tâm linh thực chất là một vòng kim cô. Quyền lực càng lớn, sự tự do của linh hồn càng bị siết chặt. Ranh giới giữa phát triển chùa và làm kinh tế tâm linh mong manh tới mức bạn suýt thì bị tha hóa. Và rồi một đêm mưa tầm tã, bạn nhìn thấy chú tiểu mới vào đang run rẩy quét lá. Bạn bỗng thấy hình bóng mình năm xưa, trắng tay nhưng tâm sạch. Bạn nhận ra mình đang bị đống vật chất xích lại, sống sang chảnh nhưng tâm hồn thì nghèo nàn. Bạn quyết định làm một cuộc reset nội bộ, trả lại xe xịn, từ chối mọi khoản cúng dường đầy mùi drama. Dùng quỹ chùa xây trường, xây cầu, giúp các bạn trẻ đang toang ngoài đời. Cất cái mác trụ trì, bạn lại cầm chổi ra sân quét lá cùng đám nhỏ. Bạn giác ngộ hóa ra, đỉnh cao của tu hành không phải là ngồi trên bục cao cho thiên hạ ngắm, mà là dám buông bỏ hào quang để giữ lại cái tâm real nhất. Ranh giới giữa một vị thánh và một kẻ phàm phu trong chiếc áo cà sa chỉ cách nhau một chữ: buông. Hành trình 15 năm từ kẻ cùng đường đến trụ trì khép lại với một bài học xương máu. Tu là để sửa mình, không phải để làm màu. Đừng để những drama hoàn tục hay vỏ bọc đạo lý làm bạn mất niềm tin vào những giá trị tử tế. Hãy like, share và đăng ký kênh để theo dõi những câu chuyện nghề nghiệp tiếp theo nha. A Di Đà Phật.